chè trong kia và kia nhỉ. Người mới chín đâu lái mà. Tiền lẻ lúc này ngồi hết rồi. Từ 500 à? Từ 200 đến 500. 500 đấy. 500 to quá. Nữa đi đuổi bà này này. Đào đi. Con biết con bà này. Người nhìn đi. Dâu là còn quay gì nữa, cái thằng Bác chứ gì lâu không bưởi không hả má là. Đào Sapa anh.
rồi bán thì bán chứ. Cho bán thì bán chứ. Cho thì cho cả chợ này thì còn đâu mà bán. Thế là hết rồi. Mỗi người cho cả chợ này thì còn đâu mà bán. Thì thế nên ngã cháu với ôm ba tay cháu phạt. Đừng mấy cậu đi ăn đi. Có mà tôi cần nào tôi mới léo tôi tiền tiền nó được. Mình là tiền đó không phát kìa. Cho anh chỉ cần đái cứ một con nó để cái gì vậy. Nè, nhà này 10.000 này. Nói chưa? 10.000. Có còn. Cây này là cây gì đây bà? Đây là cái cam thảo. À, Cam thảo đất. cái này dùng để uống nước hả bà? Vâng, uống nước có nước ngọt lắm. À, cây cam thảo đất. Cái này có hỗ trợ bệnh gì không nhỉ? Cái này trẻ con bị cam, sắm, uống. Và cam thảo đất rất là tốt nhỉ. Vâng, rất là tốt. Đây là cây Cây nhân trần. cây nhân trần. Nhân trần.